cả bà con nhé. Đấy, em đi làm mặt bằng thôi. Cho anh xem cho em xin một like và đăng ký nhá. Đây, mặt bằng đây. Thôi vẫn phải làm các bạn. Chút tí vẫn phải cày thôi, làm nào.
từ làm thôi, kệ nó, miễn sao cảm là được.